Bạn có biết theo một giả thuyết gần đây thì đá tích tích chính là thủ phạm gây ra sự tuyệt chủng cho khủng long cách đây 66 triệu năm. Cách đây 66 triệu năm, trái đất khi đó đang được thống trị bởi loài khủng long. Ngoài vũ trụ xuất hiện một tiểu hành tinh có kích thước rộng 14,4 km. Nó đang lao thẳng về hướng trái đất với vận tốc hơn 72.000 km/h, kèm với sức nóng 20.000 độ C. Vụ va chạm giữa tiểu hành tinh và trái đất tạo ra một hố sâu 32 km, rộng 160 km, và đó cũng là dấu chấm hết cho 150 triệu năm tiến hóa. Vụ nổ khiến mọi thứ tan chảy và bắn lên bầu khí quyển. Sức nóng do vụ nổ gây ra thậm chí nóng hơn bề mặt của mặt trời, đốt cháy mọi thứ trong bán kính cả ngàn km. Đất đá xung quanh vụ nổ bắn lên bầu trời bắt đầu quá trình tái kết tinh, nguội lạnh và rơi xuống trái đất, tạo thành những cơn mưa tích tích. Cơn mưa rơi xuống với một mật độ dày đặc. Trái đất chúng ta khi đó chỉ có sóng thần và cháy rừng. Những ngày sau đó, bụi từ vụ nổ vẫn che hoàn toàn ánh mặt trời. Cây cối không thể quang hợp, chúng chết dần. Điều đó khiến cho nguồn lương thực dành cho những con thú còn sống cạn kiệt. Không lâu sau đó, toàn bộ chúng chết đói. Trên trái đất khi đó là một màu u ám khi không còn bất kỳ loài khủng long nào. Chỉ có bụi, bóng đêm và sự chết chóc. Vài ngàn năm sau thì cây cỏ mọc lại, rừng phát triển lại và cuộc sống mới tái sinh. Đó cũng là cơ hội mới cho những loài mới phát triển, động vật có vú. Chào mọi người, trong các loại đá tự nhiên thì có lẽ đá tích tích là một trong những loại đá gây tranh cãi nhiều nhất về nguồn gốc của chúng. Có 3 giả thuyết được đưa ra. Giả thuyết đầu tiên là tích tích có nguồn gốc từ trái đất, giống đá thủy tinh núi lửa, obsidian. Nhưng các nhà khoa học đã chứng minh chúng hoàn toàn khác nhau bằng cách nung chảy chúng. Sau khi được nung chảy thì đá thủy tinh tự nhiên sẽ có hiện tượng sủi bọt, thì tích tích chỉ có vài bọt bong bóng nhỏ. Do trong tích tích có hàm lượng nước rất ít. Giả thuyết thứ hai là chúng có nguồn gốc từ ngoài vũ trụ. Giả thuyết này thì sau đó cũng được loại bỏ, do các nhà khoa học đã tìm thấy thành phần bên trong của chúng khác hẳn với thiên thạch. Giả thuyết thứ ba là giả thuyết được nhiều người đồng tình nhất, đó là chúng có nguồn gốc từ các vụ va chạm, giống như các bạn đã xem ở đầu video. Các vụ va chạm giữa thiên thạch và trái đất hàng triệu năm trước làm cho bề mặt đất đá xung quanh nóng chảy và bốc hơi vào bầu khí quyển. Các chất này trải qua quá trình nguội lạnh và tái kết tinh, sau đó rớt ngược trở lại vào trái đất. Người ta đặt tên cho chúng theo tiếng Hy Lạp, có nghĩa là nóng chảy. Đá tích tích có rất nhiều hình dạng khác nhau, nhưng một vài hình dạng phổ biến thường gặp có thể kể đến là hình quả tạ, hình giọt nước, hình bánh dày. Điểm đặc trưng của tích tích là bề mặt có nhiều lỗ to nhỏ không đồng đều và mỗi viên có mỗi nét riêng biệt khác nhau. Sự khác nhau về hình dáng được cho là có tác động bởi phương quay, vận tốc bay và khoảng cách vụ va chạm. Tích tích được tìm thấy thường ít có viên có kích thước lớn. Những viên có trọng lượng lớn nhất được bán trên thị trường, thường dưới 400 gram. Tích tích ở Việt Nam xuất hiện ở nhiều nơi, đặc biệt trong số đó phải nói tới Đà Lạt. Đà Lạt trước đây có trữ lượng tích tích khá nhiều. Ở Đà Lạt bạn có thể dễ dàng tìm thấy đá tích tích. Chúng có thể nằm lẫn với các loại đá khác, hoặc nằm vùi trong đất. Thậm chí có hẳn nghiên cứu khoa học dành riêng cho loại này. Ngoài Đà Lạt ra thì vẫn còn nhiều nơi khác xuất hiện tích tích. Trong đó điển hình có thể kể đến là khu vực lòng hồ thủy điện sông Hinh, tỉnh Phú Yên, nơi người dân đổ xô đi đào vào năm 2018. Với mức giá được bán vào thời điểm đó là 4 triệu đồng một ký. Dựa theo kết luận nghiên cứu thì đá tích tích có nguồn gốc từ Đà Lạt, hoàn toàn phù hợp để làm trang sức. Tuy vậy, các sản phẩm hoàn thiện từ đá tích tích bạn thấy bán trên thị trường không thực sự nhiều. Tại sao lại như vậy? Một loại đá có giá thành rẻ, đẹp lại được các nhà nghiên cứu khẳng định là phù hợp để làm trang sức. Vậy tại sao lại ít thấy trên thị trường? Mình sẽ tiếp tục chia sẻ về tích tích trong phần 2 vào tuần sau nhé. Anh chị nào cần thông tin về đề tài nghiên cứu đá tích tích có thể gửi email cho mình sẽ gửi cho anh chị miễn phí nhé. Chào mọi người, hẹn gặp lại mọi người trong những video sau. Anh edit xong chưa? Đi tắm biển không?